talaga. Ay, ang galing. Wow, it's so sweet and romantic song. Thank you so much, Yobita and dance crew. Thank you. Xin được cảm ơn phần trình diễn vừa rồi rất đáng yêu và rất đáng mong. Cảm ơn vì đã mang một mùa sắc rất đáng yêu đến chương trình chào buổi tối ngày hôm nay. So ladies and gentlemen, and now it's time for one of the most important moments of the night. We are about to Ito na unveil talaga. the top 3 overall ranking, a title that goes beyond borders, recognizing the creator with the most outstanding performance across our region. Ito na These yung mga are the trophy. names that have lit up our screen, stopped the charts, and inspired millions through Ay. their creativity and dedication. And tonight, they are not just representing themselves, they're representing their entire country. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với một khoảnh khắc mà Duy tin chắc là tất cả chúng ta đều đang rất mong đợi. Hãy cùng hướng về hạng mục giải thưởng top 3 Overall Ranking Regions, Ano sabi nơi ko? May vinh danh sasabihin những pa nhà ako. sáng tạo có thành tích nổi bật nhất toàn khu vực. Họ không chỉ đơn giản là đại diện cho cá nhân mà còn đại diện cho một quốc gia. And top 3 overall ranking. First up from Indonesia. Congratulations to Rizka. Xin được chúc mừng Rizka đến từ Indonesia. Xin được mời Rizka, chúng ta sẽ cùng di chuyển lên sân khấu để nhận phần thưởng của mình. And please welcome Rizka on the stage. Smile. Representative of Indonesia. Your passion shine through every line, and it's no surprise you make it to the top. Congratulations! And please move on to the center of the stage and take a picture. Take a picture, please. Thank you and congratulations once again. Thank you, Rizka. And the next, representing Malaysia.